Trong không gian rộng lớn của Đông Nam Á, một cuộc đua hạ tầng khốc liệt đang âm thầm diễn ra giữa các cường quốc. Singapore với Changi huyền thoại luôn dẫn đầu, biến sân bay thành một kỳ quan kiến trúc và trung tâm trung chuyển toàn cầu. Hệ thống tàu điện tự động và quy trình vận hành hoàn hảo đã giúp quốc đảo Sư Tử giữ vững vị thế số 1. Philippines cũng không đứng ngoài cuộc với siêu dự án Bulacan trị giá 15 tỷ đô la, sẵn sàng thách thức mọi đối thủ. Thái Lan đang khẩn trương mở rộng Suvarnabhumi, củng cố vị thế cửa ngõ quan trọng nhất tại bán đảo Đông Dương rộng lớn. Những con số đầu tư hàng chục tỷ đô la đang nhảy múa, minh chứng cho tầm quan trọng của bầu trời hiện nay. Trong khi đó, tại Việt Nam, sân bay Tân Sơn Nhất đang oằn mình gánh chịu áp lực quá tải đến mức nghẹt thở. Mỗi mét vuông tại nhà ga đều bị tận dụng, dòng người chen chúc tạo nên một bài toán nan giải về hạ tầng. Tiếng động cơ gầm vang như lời thúc giục Việt Nam phải thay đổi nếu không muốn bị bỏ lại phía sau cuộc đua. Câu hỏi đặt ra là Việt Nam đang ở đâu trong bản đồ hàng không? Câu trả lời bắt đầu từ vùng đất Đồng Nai. Đại công trường rộng hơn 5.000 hecta này chính là chìa khóa để chúng ta mở cánh cửa bước ra thế giới rộng lớn. Nhìn từ vệ tinh, Tân Sơn Nhất như một hòn đảo bị bao vây bởi biển nhà dân dày đặc, không lối thoát. Nếu chọn mở rộng sân bay cũ, chi phí giải tỏa có thể lên tới hơn 9 tỷ đô la, một con số kinh khủng. Với diện tích gấp 6 lần sân bay cũ, Long Thành mang lại không gian phát triển không giới hạn cho nhiều thập kỷ tới. Sự tắc nghẽn không chỉ nằm trên đường băng mà còn lan ra toàn bộ hệ thống giao thông đô thị xung quanh khu vực. Hàng triệu người dân đang phải sống chung với tiếng ồn và ô nhiễm, tạo ra những áp lực xã hội vô cùng to lớn. Thay vì chi 9 tỷ đô chỉ để giảm đau tạm thời, Việt Nam chọn 16 tỷ đô để xây dựng tương lai. Đây không đơn thuần là một công trình giao thông, mà là một quyết định sinh tồn mang tính chiến lược về kinh tế. Những cuộc tranh luận kéo dài hàng thập kỷ cuối cùng đã đi đến hồi kết với mục tiêu tối thượng cho quốc gia. Long Thành được kỳ vọng sẽ trở thành động lực mới, kéo toàn bộ nền kinh tế khu vực phía Nam cùng cất cánh. Tầm nhìn chiến lược này đòi hỏi bản lĩnh và sự quyết tâm vượt qua những rào cản tài chính vô cùng khắc nghiệt. Giấc mơ về một siêu cảng hàng không đã bắt đầu thành hình từ những trăn trở của các thế hệ nhà lãnh đạo. Kiến trúc nhà ga lấy cảm hứng từ hình tượng hoa sen, biểu tượng thanh cao mang đậm bản sắc văn hóa của người Việt. Từng đường nét kiến trúc được tính toán kỹ lưỡng để kết hợp giữa vẻ đẹp nghệ thuật và công năng kỹ thuật hiện đại. Bên trong nhà ga là không gian khoáng đạt, nơi hành khách sẽ trải nghiệm những dịch vụ hàng không đẳng cấp quốc tế. Công nghệ 4.0 được tích hợp sâu rộng, từ khâu làm thủ tục tự động đến hệ thống quản lý hành lý thông minh. Những khu vườn xanh mát đan xen trong nhà ga mang đến cảm giác thư thái, xóa tan sự mệt mỏi của những chuyến bay dài. Đài kiểm soát không lưu cao 123 mét sừng sững như một búp sen, canh giữ bầu trời bình yên. Trên công trường, hàng ngàn thiết bị đang ngày đêm hoạt động, tạo nên một bản hòa âm hùng tráng của sức lao động. Từng mối hàn, từng khối bê tông đều chứa đựng khát vọng về một công trình thế kỷ vươn tầm thế giới. Với công suất thiết kế 100 triệu hành khách, Long Thành sẽ là một thành phố hàng không thực thụ giữa lòng Đồng Nai. Khu mua sắm miễn thuế sầm uất và các tiện ích nghỉ dưỡng sẽ biến nơi đây thành điểm đến không thể bỏ qua. Tầm nhìn từ cửa khởi hành sẽ mở ra toàn cảnh đường băng, nơi những siêu phi cơ hiện đại nhất thế giới hạ cánh. Long Thành không chỉ là bê tông vô cảm, nó là linh hồn của sự phát triển và tự hào dân tộc mãnh liệt. Nằm ở tâm điểm của Đông Nam Á, Long Thành sở hữu vị trí vàng trong mạng lưới đường bay quốc tế. Chỉ trong vòng chưa đầy 3 giờ bay, từ đây ta có thể tiếp cận mọi thủ đô quan trọng nhất của khu vực. Đây là một ván bài địa chính trị quan trọng nhằm xoay trục dòng chảy kinh tế và du lịch về phía Việt Nam. Các hãng hàng không nội địa đang chuẩn bị những đội tàu bay thân rộng hiện đại nhất để sẵn sàng cho hub mới. Sân bay này sẽ cạnh tranh sòng phẳng với các đối thủ lớn như Singapore hay Bangkok trong việc trung chuyển quốc tế. Dòng tiền từ du lịch và dịch vụ logistics sẽ đổ về, tạo ra hàng triệu việc làm và nguồn thu khổng lồ. Tầm vóc của dự án vượt xa khỏi biên giới quốc gia, định vị lại vị thế của Việt Nam trên bản đồ thế giới. Logistics hàng không sẽ trở thành mũi nhọn mới, kết nối chuỗi cung ứng toàn cầu thông qua cửa ngõ Long Thành. Mỗi chuyến bay cất cánh từ đây sẽ mang theo khát vọng vươn xa và sự tự tin của một dân tộc đang trỗi dậy. Hệ thống giao thông kết nối đồng bộ sẽ biến Long Thành thành hạt nhân của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Mục tiêu trở thành trung tâm trung chuyển toàn cầu không còn là giấc mơ xa vời mà đang dần hiện hữu. Một hệ sinh thái đô thị sân bay hiện đại sẽ mọc lên, thay đổi hoàn toàn diện mạo của vùng đất Đồng Nai. Tuy nhiên, phía sau hào quang của dự án tỷ đô là những cơn bão bụi đỏ đang bủa vây cuộc sống người dân. Sức khỏe cộng đồng đang bị đe dọa bởi môi trường ô nhiễm nghiêm trọng trong suốt quá trình thi công kéo dài. Hàng ngàn hecta vườn cao su xanh tốt đã phải nhường chỗ cho những đường băng bê tông khô khốc.
Những ngôi làng cũ biến mất, để lại những vết sẹo chưa lành trên mảnh đất mà cha ông họ đã gắn bó bao đời. Sự hy sinh của hàng ngàn hộ dân nhường đất cho dự án là một cái giá vô cùng đắt đỏ và nghiệt ngã. Ký ức về quê hương dần lùi xa, nhường chỗ cho những khối sắt thép và nhịp sống hối hả của công trường. Áp lực nợ công và bài toán giải ngân vốn cũng là một bóng đen đè nặng lên đôi vai của các nhà quản lý. Những thách thức về tiến độ và rủi ro tài chính luôn rình rập, đòi hỏi sự minh bạch và quyết tâm cực lớn. Liệu sự đánh đổi này có xứng đáng với những gì người dân và môi trường đang phải gánh chịu hôm nay? Mỗi hạt bụi đỏ bay lên đều mang theo nỗi lòng và những lo toan về sinh kế mới của người dân vùng dự án. Khu tái định cư hiện đại nhưng liệu có đủ để bù đắp những mất mát về tinh thần và thói quen sinh hoạt cũ? Tên gọi dự án vĩ đại này luôn đi kèm với những bài học xương máu về quản lý xã hội và môi trường. Sự hy sinh thầm lặng của người dân là nền móng thực sự để xây dựng nên những đường băng kỳ vĩ này. Mỗi bước chân tiến về phía trước của dự án đều thấm đẫm mồ hôi và sự nhẫn nại của con người Việt Nam. Nhìn lại hành trình đã qua, Long Thành hiện lên như một biểu tượng của khát vọng và cả những nỗi đau. Hàng đêm, dưới ánh đèn cao áp, cuộc chiến với thời gian vẫn tiếp diễn để kịp ngày cất cánh lịch sử. Một đại công trường rực sáng giữa màn đêm, minh chứng cho ý chí không bao giờ bỏ cuộc của chúng ta. Thời khắc năm 2025 đang đến gần, hứa hẹn một bước ngoặt thay đổi vận mệnh. Đó sẽ là lúc Việt Nam chính thực sự cất cánh, khẳng định vị thế mới trên bầu trời quốc tế rộng mở. Bông sen thép sẽ nở rộ, mang theo hình ảnh một Việt Nam hiện đại, năng động và đầy bản sắc dân tộc. Thế hệ tương lai sẽ là những người trực tiếp thụ hưởng và tự hào về thành quả của sự đánh đổi hôm nay. Long Thành không chỉ là điểm kết thúc của những hành trình, mà là điểm bắt đầu cho sự thịnh vượng bền vững. Mọi nỗ lực đều hướng tới một mục tiêu duy nhất, đưa Việt Nam trở thành một cường quốc hàng không thực thụ. Bản hùng ca về Long Thành vẫn đang được viết tiếp bằng sự quyết tâm và đồng lòng của cả dân tộc. Liệu đây có phải là liều thuốc giảm đau cuối cùng hay là khởi đầu của một kỷ nguyên vàng son mới? Câu trả lời nằm ở hành động của chúng ta hôm nay, ở sự kiên định vượt qua mọi khó khăn thử thách. Việt Nam đã sẵn sàng để cất cánh cùng Long Thành, một bầu trời mới, một vị thế mới đang chờ đợi. Long Thành 2025, hãy cùng chờ đợi ngày giấc mơ bay xa thành hiện thực. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình giải mã siêu dự án hàng không lớn nhất lịch sử.